Tại sao những người giàu có và quyền lực nhất thế giới đều đọc binh pháp Tôn Tử? Tại sao một cuốn sách cổ về chiến tranh lại có thể giúp bạn thăng tiến trong sự nghiệp, chinh phục tình yêu và làm giàu? Làm thế nào để giả làm cháu lại trở thành chiến lược khôn ngoan nhất trong xã hội hiện đại? Vì sao người thành công không bao giờ đánh những trận không chắc thắng? Bài học lớn nhất từ binh pháp Tôn Tử không nằm ở việc chiến đấu mà là nghệ thuật chiến thắng không cần chiến tranh. Vậy bí mật là gì? Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Công thức Tài vận, nơi chia sẻ tư duy làm giàu, chiến lược kinh doanh và nghệ thuật sống còn trong một thế giới đầy cạnh tranh. Hôm nay, tôi sẽ kể cho bạn nghe một câu chuyện, một bí kíp đã tồn tại suốt hơn 2.000 năm và vẫn đang âm thầm làm thay đổi vận mệnh của những người giàu nhất hành tinh. Không phải là một bí mật mới, nhưng nó được cất giấu kỹ đến mức hầu hết mọi người không thể hiểu được giá trị thật sự. Cuốn sách này không chỉ dạy bạn đánh trận mà còn dạy bạn cách sống, cách thắng, và quan trọng nhất, cách không thua. Đó chính là binh pháp Tôn Tử. Nghệ thuật chiến thắng không cần chiến đấu. Tôi còn nhớ rất rõ lần đầu tiên tôi cầm cuốn binh pháp Tôn Tử trên tay. Đó là một chiều đông lạnh, khi tôi thất bại thê thảm trong lần khởi nghiệp đầu tiên. Đối thủ của tôi, một người chẳng giỏi hơn tôi là bao, chẳng thông minh hơn tôi, chẳng có nhiều nguồn lực hơn tôi, nhưng anh ta đã chiến thắng. Không phải bằng cách đối đầu trực diện, mà bằng cách khiến tôi tự ngã. Sau này tôi mới hiểu, chiến thắng không phải là đánh bại người khác, mà là khiến họ không thể đánh bại mình. Và bí kíp nằm trong từng dòng chữ khắc sâu trong cuốn sách cổ ấy. Binh pháp Tôn Tử không chỉ là chiến lược chiến tranh, nó là kim chỉ nam để tồn tại và phát triển giữa bể đời đầy sóng gió. Trong phần này, chúng ta sẽ cùng khám phá 3 thiên đầu tiên của binh pháp Tôn Tử. 3 thiên dạy ta rằng, không nên đánh. Đúng vậy, không nên đánh. Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng đây chính là đỉnh cao của nghệ thuật chiến tranh, thắng mà không đánh. Tôn Tử viết, chiến tranh là đại sự của quốc gia, là việc sống chết, là con đường tồn vong, không thể không xét kỹ. Bạn có thể thay từ chiến tranh bằng kinh doanh, khởi nghiệp, sự nghiệp hay thậm chí là tình yêu. Mọi khía cạnh trong đời sống mà có cạnh tranh đều là chiến tranh theo nghĩa ẩn dụ. Và vì vậy, mọi lời dạy của Tôn Tử đều có thể áp dụng vào thực tế hôm nay. Thiên đầu tiên, kế sách, dạy ta phải tính toán trước khi bước vào bất kỳ trận chiến nào. Phải so sánh, đạo, thiên, địa, tướng, pháp. Phải phân tích ai có ưu thế hơn, ai có lợi thế dài hạn hơn, ai có khả năng xoay chuyển tình thế khi bất lợi. Bạn thử nghĩ xem, trong bao nhiêu lần bạn thất bại, có bao nhiêu lần bạn thật sự ngồi xuống và phân tích như vậy? Hay chỉ là lao vào cuộc chiến trong cơn giận dữ, ham muốn hay cảm xúc tức thời? Trong kinh doanh, tôi đã gặp hàng trăm người khởi nghiệp với nhiệt huyết sôi sục. Nhưng nhiệt huyết mà không có kế sách chỉ là liều lĩnh. Và sự liều lĩnh trong thị trường chẳng khác nào việc ném cả tương lai vào tay may rủi. Một người bạn của tôi từng mở quán cà phê ở Hà Nội với số vốn vay ngân hàng. Anh ta có đam mê, có tài pha chế, nhưng lại mở quán ngay sát cạnh một chuỗi cà phê lớn đã hoạt động 5 năm. Sau 3 tháng, quán đóng cửa. Không phải vì cà phê không ngon, mà vì chiến lược không đúng. Thiên thứ hai, tác chiến. Lại hỏi một câu quan trọng hơn, nếu có thể thắng, liệu bạn có đủ sức chịu đựng cái giá của chiến thắng không? Câu hỏi này là then chốt. Có những trận chiến, dù bạn có thể thắng, nhưng hậu quả kéo theo là quá lớn. Bạn mất thời gian, tiền bạc, nhân lực, thậm chí mất cả uy tín, danh dự. Khi khởi kiện ai đó, dù bạn đúng, nhưng nếu bạn tốn quá nhiều tiền cho luật sư, quá nhiều thời gian cho pháp lý, liệu chiến thắng đó có xứng đáng không? Tôi nhớ có lần công ty tôi bị kiện vì một lý do hết sức nhỏ nhặt. Ban đầu tôi định phản công ngay, nhưng sau khi tham khảo với đội ngũ pháp lý, tôi nhận ra chỉ cần kéo dài thời gian một chút, bên kia sẽ tự bào mòn nguồn lực. Và đúng vậy, họ rút đơn trong im lặng. Tôi không đánh, nhưng tôi đã thắng. Thiên thứ ba, mưu công. Tiếp tục khẳng định, nếu có thể đánh thắng, đủ sức đánh, thì câu hỏi tiếp theo là, có cần đánh không? Đây là nghệ thuật tối cao. Tôn Tử viết, thượng sách là đánh bằng mưu, tiếp theo là đánh bằng giao thiệp, tiếp nữa là đánh bằng binh, cuối cùng mới là công thành. Người giỏi không phải là người luôn thắng mọi trận chiến, mà là người không cần chiến đấu mà vẫn đạt mục tiêu. Câu chuyện về Tư Mã Ý và Gia Cát Lượng là minh chứng sống động. Một người già làm cháu suốt 30 năm, nhưng cuối cùng lại là người giành thiên hạ. Một người kia tài hoa hơn người, nhưng lại ra đi trong tiếc nuối giữa chiến trường. Cái hay ở đây không phải là sự nhẫn nhịn, mà là sự kiểm soát bản thân tuyệt đối. Sống trong thời đại ngày nay, có quá nhiều người không hiểu nghệ thuật kiểm soát cảm xúc. Chỉ cần một câu nói châm chọc,
Một bình luận tiêu cực trên mạng là họ bùng nổ, phản pháo, văng tục, kiện tụng. Nhưng có bao giờ họ nghĩ rằng kẻ thù của bạn đang muốn bạn phản ứng, mà khi bạn phản ứng là bạn đã mất thế chủ động rồi. Tôi từng chứng kiến một CEO trẻ, rất tài giỏi, nhưng chỉ vì một bài viết công kích trên mạng mà anh ta dành 3 tháng trời để trả lời, kiện tụng, phản bác. Trong khi đó, đối thủ thì âm thầm phát triển thị trường. Kết quả, ai là người chiến thắng? Những người thật sự tài giỏi không phải là người biết tung ra cú đấm mạnh nhất, mà là người biết khi nào không nên ra đòn. Người ta thường nói, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng, nhưng điều này còn thiếu một vế quan trọng, biết không cần đánh, vẫn thắng. Đó mới là đỉnh cao. Tôi nhớ một lần tham gia đấu thầu một dự án lớn, có đến 3 công ty tham gia, trong đó có một công ty đối thủ cực kỳ hung hăng, liên tục công kích và dùng thủ thuật để làm xấu hình ảnh của chúng tôi. Thay vì phản ứng lại, chúng tôi tập trung vào chất lượng hồ sơ và đặc biệt là vào khâu chăm sóc đội ngũ xét duyệt sau hậu trường. Kết quả cuối cùng, họ bị loại vì thiếu tiêu chuẩn, còn chúng tôi thắng thầu. Lúc đó tôi mới hiểu rõ, đôi khi, không chiến đấu chính là chiến thắng lớn nhất. Tôn Tử dạy rằng, nếu có thể khiến đối thủ suy yếu từ bên trong, thì bạn không cần phí sức để đối đầu. Điều này giống hệt như cách các công ty lớn làm thị trường, thay vì mở cửa hàng mới để cạnh tranh trực tiếp với một thương hiệu địa phương, họ âm thầm mua lại các chuỗi nhỏ, hoặc thuê người giỏi của đối thủ về, từ từ bào mòn nền tảng nội lực đối phương. Trong cuộc sống, bạn cũng có thể ứng dụng điều này. Khi gặp một người nói xấu bạn sau lưng, bạn có thể chọn im lặng, tập trung phát triển bản thân, và dần dần, người ta sẽ nhìn vào kết quả bạn đạt được mà đánh giá. Không cần thanh minh, không cần đối đầu. Sự thành công sẽ là lời đáp trả vang dội nhất. Bạn có từng nghe câu tam thập lục kế, tẩu vi thượng sách? Đây không phải là sự hèn nhát, mà là một sự lựa chọn chiến lược. Người dám bỏ chạy khi cần là người hiểu thời thế. Bỏ chạy hôm nay để chiến thắng ngày mai. Chỉ có kẻ ngu mới lao đầu vào bức tường và tự chấn thương mình. Người thông minh biết đường vòng, người khôn ngoan biết đợi thời cơ. Trong một lần huấn luyện nội bộ cho nhân viên mới, tôi kể câu chuyện về một chú rùa và một con thỏ. Nhưng không phải theo cách cổ tích mà chúng ta từng nghe. Lần đầu thỏ thua vì chủ quan. Nhưng nếu tiếp tục chạy đua lần thứ hai, bạn nghĩ rùa có thắng không? Không. Rùa sẽ tiếp tục thua vì thỏ đã rút kinh nghiệm. Nhưng nếu rùa khôn ngoan, nó sẽ đổi cuộc thi sang bơi lội, một lĩnh vực mà thỏ không giỏi. Đó là lúc rùa thắng bằng chiến lược, không phải tốc độ. Cuộc sống là vậy, bạn phải biết chọn cuộc chơi mà mình có lợi thế, không phải cuộc chơi mà người khác chọn cho bạn. Binh pháp Tôn Tử dạy ta sống như nước, mềm mại nhưng mạnh mẽ, uốn lượn quanh đá, thấm vào mọi khe hở, kiên trì không ngừng nghỉ. Nước có thể xuyên thủng đá chỉ bằng một giọt, nếu đủ thời gian. Và cũng như thế, một người bình thường cũng có thể trở nên phi thường, nếu đủ kiên trì, đủ chiến lược và biết kiềm chế đúng lúc. Đừng vội lao vào mọi cuộc chiến bạn thấy. Đừng để cảm xúc lôi kéo bạn vào những cuộc đối đầu không cần thiết. Thay vào đó, hãy học cách làm chủ bản thân, nhìn xa trông rộng, chọn đúng thời điểm và đúng cách ra đòn. Khi bạn có thể kiểm soát được chính mình, bạn sẽ có thể kiểm soát cả cuộc đời mình. Làm chủ cuộc chơi, quyền lực đến từ sự hiểu biết. Khi bước sang thiên thứ tư, hình, Tôn Tử bắt đầu đưa ra một khái niệm hết sức sâu sắc, không thể bị đánh bại, đó là phòng thủ tốt. Nhưng để thắng, bạn phải tấn công đúng lúc. Ở đây, ông không nói đến việc luôn né tránh hay luôn ẩn mình, mà là sự kết hợp tuyệt vời giữa phòng thủ và tấn công. Nghệ thuật sống, nghệ thuật kinh doanh, chính là biết khi nào nên hiện hình, khi nào nên vô hình. Bạn có bao giờ nghe về những công ty khởi nghiệp thành công âm thầm không ai biết đến, cho đến khi họ đã thống trị thị trường ngách? Đó là bởi vì họ hiểu rằng phô trương quá sớm là tự rước lấy rắc rối. Họ chọn cách phát triển trong bóng tối, xây dựng hệ thống, tối ưu hóa quy trình, huấn luyện đội ngũ, rồi mới đột ngột xuất hiện như một thế lực mới khiến đối thủ không kịp trở tay. Hồi tôi còn trẻ, tôi từng nghĩ rằng càng nổi bật, càng dễ thành công. Nhưng rồi tôi học được rằng có những chiến thắng bắt đầu từ sự im lặng. Tôi từng mở một công ty nhỏ, không quảng bá rầm rộ, chỉ tập trung chăm sóc từng khách hàng một cách tận tâm. Sau 2 năm, khách hàng cũ giới thiệu khách hàng mới, doanh thu tăng gấp 10 mà không tốn một đồng marketing. Đó là nhờ chiến lược hình, kiểm soát được hình ảnh, nhưng không để lộ toàn bộ năng lực. Tôn Tử viết, biết thời, biết lực, biết hình, mới đánh mà không bại. Điều đó cũng có nghĩa rằng, bạn không chỉ cần hiểu bản thân, mà còn phải nhìn rõ đối phương.
Trong một lần thương lượng mua lại một công ty đối thủ, tôi nhận ra giám đốc điều hành bên kia là người có cá tính mạnh, thích thể hiện. Thay vì dùng lý lẽ logic để đàm phán, tôi để anh ta dẫn dắt cuộc trò chuyện, liên tục khen ngợi các thành tựu mà họ đạt được. Khi anh ta đã hoàn toàn tin tưởng, tôi mới nhẹ nhàng đưa ra đề xuất mua lại. Anh ta không chỉ đồng ý, mà còn tự hào nghĩ rằng mình đang đưa công ty vào một liên minh chiến lược lớn. Tôi không thắng bằng tranh cãi, tôi thắng bằng việc hiểu hình, nhận diện được điểm mạnh yếu của đối phương và tận dụng. Sau hình là thiên thế, nơi Tôn Tử đưa ra một khái niệm gây chấn động, người giỏi chiến thắng là người biết lợi dụng thế. Thế ở đây không chỉ là thế cờ, thế trận, mà còn là thế lực, xu thế, thời thế, và cả thế đứng trong xã hội. Tôi từng chứng kiến một công ty công nghệ ở Việt Nam tận dụng thời điểm nhà nước khuyến khích chuyển đổi số để vươn lên mạnh mẽ. Trong khi các công ty khác còn đang chờ đợi, họ đã nhanh chóng phát triển nền tảng phù hợp với các doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhận hỗ trợ từ chính sách, tài trợ từ nhà nước, truyền thông ồ ạt. Đó là biết lợi dụng thế. Không cần sản phẩm tốt nhất, chỉ cần ra đúng lúc. Tôn Tử tiếp tục dạy trong Thiên Hư Thực, đánh vào chỗ trống, tránh chỗ mạnh. Đây là nguyên lý kinh điển, nhưng lại bị nhiều người bỏ qua. Ai cũng muốn tấn công vào nơi dễ thấy, nơi có lợi nhuận cao, thị phần lớn. Nhưng nơi đó chính là nơi tập trung đông kẻ mạnh nhất. Bạn là người mới, chưa có gì trong tay, mà muốn chiếm lĩnh thị trường như Grab, như Shopee thì chẳng khác nào con chuột thách đấu với hổ. Thay vào đó, hãy nhìn vào chỗ trống, những thị trường bị bỏ ngỏ, những nhu cầu chưa ai giải quyết. Một người bạn tôi từng mở dịch vụ làm video profile cho doanh nhân, một mảng nhỏ không ai để ý. Vậy mà chỉ sau 1 năm, anh ấy trở thành người dẫn đầu ngách, doanh thu hàng tháng gấp nhiều lần mặt bằng chung ngành truyền thông. Vì sao? Vì anh ấy đánh vào chỗ trống. Tôn Tử viết, khi đối thủ có tổ chức, hãy gây rối loạn. Khi đối thủ đầy đủ, hãy khiến họ thiếu thốn. Khi họ an nhàn, hãy làm cho họ bận rộn. Đó là triết lý thiên cửu biến. Biến hóa không ngừng, khiến kẻ địch không đoán được nước đi tiếp theo. Trong kinh doanh, đây là nghệ thuật đổi mới không ngừng. Một người bạn khác trong ngành F&B nói với tôi, nếu mỗi tháng tôi không ra ít nhất một món mới, khách hàng sẽ quên tôi. Nghe thì đơn giản, nhưng mỗi sản phẩm mới là cả một chiến lược. Anh ấy không bao giờ cho ra mắt món quá đặc biệt, chỉ là chút thay đổi nhỏ từ món cũ, nhưng luôn tạo cảm giác mới mẻ. Đó là biến hóa trong ổn định, giữ được khách hàng cũ, thu hút khách hàng mới, mà không làm rối hệ thống vận hành. Như vậy, từ hình, thế, hư thực đến cửu biến, Tôn Tử cho chúng ta một bức tranh toàn diện về chiến lược, biết che giấu, biết tấn công, biết tránh né, biết thích nghi. Không có gì là cố định, không có công thức chung. Nhưng có một điều không bao giờ thay đổi. Đó là hiểu mình, hiểu người, hiểu thời cuộc. Và điều quan trọng nhất là hành động dựa trên sự hiểu biết đó. Hiểu biết mà không hành động thì chỉ là lý thuyết suông. Bạn biết đối thủ yếu, nhưng không tấn công đúng lúc, sẽ bỏ lỡ cơ hội. Bạn thấy thị trường đang chuyển dịch, nhưng không chuẩn bị trước, sẽ bị bỏ lại phía sau. Tôi muốn chia sẻ thêm một câu chuyện nhỏ nhưng sâu sắc. Một lần, tôi phỏng vấn một ứng viên cho vị trí quản lý. Anh ấy không giỏi ăn nói, không trình bày lưu loát, nhưng lại có ánh mắt bình tĩnh và câu nói khiến tôi không thể quên. Tôi không thích thắng người khác. Tôi thích khiến người khác tự thua khi đối đầu với tôi. Khi tôi hỏi vì sao, anh ấy trả lời, vì tôi luôn đặt mình vào thế chủ động. Tôi kiểm soát rủi ro, phân tích trước khi hành động và chọn thời điểm thích hợp để lên tiếng. Đó chính là tinh thần của binh pháp Tôn Tử. Binh pháp Tôn Tử không chỉ là tập hợp của những mưu kế đánh trận, mà là một hệ thống tư duy giúp bạn làm chủ cuộc sống. Qua các thiên hình, thế, hư thực, cửu biến, bạn học được cách nhìn nhận tổng thể, kiểm soát bản thân, đọc vị đối phương và thích nghi không ngừng. Thành công trong thế giới hiện đại không dành cho kẻ mạnh nhất, mà dành cho kẻ biết dụng hình, thuận thế, đánh hư, biến hóa, và quan trọng nhất là biết mình đang chơi trong cuộc chơi nào. Xây dựng nội lực, bố trí thế trận vững như núi. Hành quân, thiên thứ 9 trong binh pháp Tôn Tử, không dạy bạn cách tiến công, mà dạy bạn cách di chuyển, cách xây dựng đội hình, tổ chức nội bộ, phân bổ nguồn lực và giữ vững đội ngũ giữa muôn trùng hiểm nguy. Đây chính là nghệ thuật kiến tạo nội lực, làm nền móng cho mọi thành công lâu dài. Bạn hãy thử tưởng tượng, một đội quân giỏi nhưng không có tổ chức thì chỉ là đám đông hỗn loạn. Một doanh nghiệp có sản phẩm tốt nhưng không có hệ thống quản trị thì chỉ là công trình sắp sụp đổ. Binh pháp Tôn Tử dạy rằng, để có thể hành quân bền vững, trước tiên bạn phải biết địa hình, biết lòng người, biết giới hạn. Trong khởi nghiệp cũng vậy. Tôi từng chứng kiến nhiều bạn trẻ mở công ty chỉ vì có một ý tưởng hay.
Nhưng họ không có hệ thống, không có quy trình, không có sự phân chia trách nhiệm rõ ràng. Và kết cục là đốt hết vốn, đốt hết đam mê, cuối cùng tan rã. Trong thiên địa hình, Tôn Tử mô tả có 9 loại địa hình khác nhau, từ địa hình bằng phẳng, hiểm trở, đến ngõ cụt. Mỗi loại địa hình yêu cầu một cách hành xử khác nhau. Tương tự, mỗi giai đoạn kinh doanh của bạn, từ giai đoạn chuẩn bị, phát triển, mở rộng, bảo vệ thị phần, cũng yêu cầu một chiến lược khác nhau. Tôi từng mở chi nhánh ở một tỉnh mới, nơi không ai biết đến thương hiệu của tôi. Thay vì áp dụng chiến lược cũ, tôi phải thăm dò địa hình trước, tìm hiểu hành vi tiêu dùng, đối thủ cạnh tranh, văn hóa địa phương. Phải mất đến 6 tháng chỉ để hòa nhập và xây dựng lòng tin. Đó chính là biết địa hình. Nếu bạn bước vào một vùng đất mới mà không biết nó ra sao, thì chẳng khác nào tự sát. Tôn Tử từng viết, nếu tướng giỏi mà không biết địa hình, không biết cách dùng người thì chẳng khác nào ném quân vào chỗ chết. Điều này khiến tôi nhớ đến một sai lầm lớn của chính mình. Có lần tôi bổ nhiệm một người tài giỏi về kỹ thuật lên vị trí quản lý, chỉ vì anh ta làm việc giỏi. Nhưng chỉ sau 3 tháng, bộ phận rối loạn, nhân viên nghỉ việc hàng loạt. Lý do, anh ta không biết cách quản lý con người. Từ đó, tôi hiểu, tài năng phải được đặt đúng chỗ. Nội lực của đội ngũ không chỉ đến từ năng lực cá nhân, mà còn từ cách phân bổ vai trò hợp lý. Trong binh pháp, một khái niệm then chốt nữa là lòng trung thành. Một đội ngũ không trung thành thì chẳng thể nào bền vững. Muốn có lòng trung thành, người đứng đầu phải là người biết chia sẻ quyền lực, biết thưởng phạt công minh, và đặc biệt, biết lắng nghe. Tôi từng học được điều này từ một người thầy. Ông nói, muốn biết nhân viên có trung thành không, đừng nhìn lúc bình yên, hãy quan sát khi khủng hoảng xảy ra. Khi đó, ai ở lại, ai bỏ đi, sẽ nói lên tất cả. Và quả thật, trong đợt dịch bệnh, khi doanh thu giảm mạnh, tôi từng đề nghị cắt giảm lương toàn bộ ban giám đốc để giữ lại nhân sự. Không ai phản đối, không ai rời đi. Đó là khi tôi biết mình đã xây đúng nội lực. Ngoài ra, một yếu tố nữa là quản trị rủi ro. Trong hành quân, Tôn Tử luôn khuyên phải dự phòng, phải có kế hoạch B, C, D. Trong kinh doanh cũng vậy, tôi luôn giữ một khoản dự trữ để đối phó với biến động. Không đầu tư hết vốn vào một dự án, không bao giờ để mọi nguồn thu phụ thuộc vào một khách hàng duy nhất. Đó không phải là sợ hãi, đó là sự cẩn trọng của người từng vấp ngã. Xây dựng nội lực là bước quan trọng nhất trước khi bước ra chiến trường. Một đội quân vững mạnh không đến từ những lời hô hào, mà từ tổ chức vững chắc, từ lòng trung thành, từ chiến lược nhân sự thông minh và khả năng đối phó với mọi tình huống. Binh pháp Tôn Tử dạy rằng, quân vô tổ chức, dù đông cũng bại, tướng vô kế hoạch, dù tài cũng vong. Vì vậy, trước khi mơ đến chiến thắng, hãy chắc chắn rằng bạn đã sẵn sàng từ bên trong. Nghệ thuật lừa địch, tâm lý chiến trong kinh doanh và cuộc sống. Một trong những chương hay nhất của binh pháp Tôn Tử là chương về hỏa công và cửu địa, nơi Tôn Tử không chỉ dạy bạn đánh, mà dạy bạn khiến kẻ địch tự ngã gục. Đây là tinh hoa của nghệ thuật thao túng tâm lý, chiến thắng từ bên trong đối phương, trước cả khi xung đột xảy ra. Có câu, muốn đánh thắng kẻ thù, trước tiên hãy phá hủy tâm lý chiến đấu của họ. Tôn Tử gọi đó là công tâm vi thượng, đánh vào lòng người là thượng sách. Điều này áp dụng hoàn hảo trong kinh doanh hiện đại. Tôi từng tham gia một thương vụ đàm phán sát nhập. Thay vì mặc cả về giá, tôi gửi tặng cho phía đối tác một bộ báo cáo thị trường, trong đó chỉ ra rằng nếu họ không hợp tác, họ sẽ mất đi vị thế trong vòng 2 năm tới. Tôi không hù dọa, tôi gieo sự nghi ngờ vào nội bộ họ. 3 tháng sau, họ quay lại chủ động đề nghị đàm phán. Tâm lý chiến là trò chơi của cảm xúc. Người nào kiểm soát được cảm xúc của đối phương, người đó kiểm soát được kết quả. Có lần tôi bị một khách hàng khó tính mắng trước mặt nhân viên. Tôi không phản ứng. Tôi mời ông ta một ly nước, mỉm cười và nói, tôi hiểu vì sao anh tức giận. Nhưng liệu tôi có thể trình bày góc nhìn của mình không? Câu nói này khiến ông ta mềm lòng. Không phải vì tôi đúng, mà vì tôi không mắc bẫy cảm xúc. Tôn Tử viết, làm cho địch tức giận, khiến họ mất kiểm soát. Giả yếu để họ khinh thường, giả ngu để họ chủ quan. Đây không phải là thủ đoạn, đây là chiến lược. Khi bạn kiểm soát được cách người khác nhìn bạn, bạn kiểm soát luôn hành động của họ. Một chiêu thức tâm lý khác mà Tôn Tử rất coi trọng là làm rối loạn lòng tin của địch. Trong chiến tranh, đó có thể là tin đồn, gián điệp. Trong kinh doanh, đó là chiến lược thông tin, tung ra tín hiệu giả, khiến đối thủ đi sai hướng. Một lần tôi tung tin sẽ đầu tư vào một thị trường ngách A, làm đối thủ cuống cuồng chạy theo, đổ tiền, đổ sức vào đó. Nhưng khi họ đã đi quá xa,
tôi mới tung sản phẩm thật vào thị trường B nơi không ai để ý. Kết quả, tôi thắng vì họ kiệt sức ở mặt trận sai. Tôn Tử nhấn mạnh rằng, chiến tranh là nghệ thuật của sự đánh lừa. Khi bạn không đủ mạnh, hãy khiến đối thủ nghĩ rằng bạn yếu, rồi bất ngờ phản công. Khi bạn mạnh, hãy giấu sức mạnh đó cho đến khoảnh khắc cuối cùng. Trong một chiến dịch marketing, tôi từng giả vờ là thương hiệu nhỏ lẻ để không bị các ông lớn chú ý. Nhưng thực chất, đội ngũ tôi đã chuẩn bị kỹ càng suốt 6 tháng. Khi chiến dịch ra mắt, chúng tôi bùng nổ như sấm sét giữa trời quang. Đối thủ không kịp phản ứng. Một doanh nhân Do Thái từng nói, thắng trận không phải nhờ đánh giỏi, mà nhờ đối thủ đánh sai. Đây cũng chính là tinh thần của binh pháp Tôn Tử, khiến kẻ địch tự sai. Một ví dụ kinh điển khác là việc tạo mâu thuẫn nội bộ địch. Khi đàm phán với một tập đoàn lớn, tôi không bao giờ nói chuyện với một người. Tôi cố ý nói chuyện với 2, 3 người ở các bộ phận khác nhau, đưa ra những thông điệp hơi lệch nhau, để họ tranh cãi nội bộ. Khi họ còn đang mâu thuẫn, tôi đã tiến hành ký hợp đồng với người ra quyết định chính. Nghệ thuật lừa địch không phải là sự gian trá, mà là sự tinh tế trong việc hiểu tâm lý con người. Khi bạn biết người khác sẽ phản ứng ra sao, bạn có thể dẫn dắt họ theo cách bạn muốn. Từ cảm xúc, hành vi đến quyết định, tất cả đều có thể định hướng nếu bạn đủ tinh tường. Và đó là lý do vì sao, trong mọi lĩnh vực từ kinh doanh, chính trị đến quan hệ cá nhân, những người thành công đều là bậc thầy về tâm lý chiến. Tôn Tử từng nói, chiến tranh là con đường sinh tử, là đạo tồn vong, không thể không xét kỹ. Khi vận dụng toàn bộ tinh hoa của binh pháp vào đời sống, chúng ta không chỉ học để đánh, mà học để tồn tại, vươn lên và bền vững. Đây là phần dành cho những ai không muốn chỉ chiến thắng một trận, mà muốn xây dựng cả một đế chế. Và đế chế đó không được xây từ may mắn hay cảm hứng, mà từ hệ thống, kỷ luật và tư duy dài hạn. Binh pháp dạy rằng, để thành công, bạn cần có một chiến lược toàn diện, trong đó có đạo, thiên, địa, tướng, pháp. Nhưng để duy trì thành công, bạn cần quy luật, cơ cấu, văn hóa, sự kế thừa. Một đế chế tài vận không thể phụ thuộc vào một người. Nó cần vận hành như một guồng máy. Có thể thiếu bạn, nhưng không thiếu quy trình bạn để lại. Khi tôi xây dựng doanh nghiệp, tôi không chỉ nghĩ đến lợi nhuận năm nay, mà là khả năng tồn tại 10 năm, 20 năm. Tôi xây đội ngũ kế thừa. Tôi đào tạo lớp lãnh đạo trung gian. Tôi chuẩn hóa quy trình vận hành, văn hóa nội bộ và cách ứng xử với khủng hoảng. Đó chính là pháp trong binh pháp, luật lệ và tổ chức. Ngoài ra, bạn cũng cần chuẩn bị cho mình một vùng an toàn chiến lược, một khu vực không ai có thể tấn công bạn, nơi bạn là vua. Đó có thể là mạng lưới khách hàng trung thành, kênh phân phối riêng, hay công nghệ độc quyền. Khi bạn có nơi để rút lui, bạn mới dám tiến công. Đây là địa trong binh pháp, địa hình, vị trí, lợi thế tuyệt đối. Cuối cùng, thành công lâu dài cần một điều duy nhất, đừng thua. Có thể bạn không thắng nhanh, không giàu nhanh, nhưng nếu bạn không bao giờ mất vốn, không bao giờ cạn nguồn lực, không bao giờ tự hủy, thì theo thời gian bạn sẽ vượt qua tất cả. Đây là nguyên lý tối thượng của Tôn Tử, thắng trước rồi mới đánh. Binh pháp Tôn Tử không chỉ là sách dạy đánh trận, mà là kim chỉ nam xây dựng cả một đời người. Thông minh, bền vững và biết kiểm soát. Khi bạn hiểu binh pháp, bạn sẽ không bị dẫn dắt bởi cảm xúc hay xu hướng, mà hành động theo kế hoạch, theo phân tích. Bạn không cần là người mạnh nhất, bạn chỉ cần là người tồn tại cuối cùng. Đó là cách để kiến tạo một đế chế tài vận thật sự. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến tận cùng hành trình này. Nếu bạn thấy những điều tôi chia sẻ hữu ích, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ để lan tỏa tri thức này. Chúc bạn sớm trở thành người làm chủ vận mệnh, xây dựng tài vận vững như núi.